Chào mừng xem. Thế hệ 00 AC không đi làm thì không ra bán hàng nổi. Một ngày bán khoai lang đường dưới khu chung cư. Hello mọi người na. Sáng sớm đã bị mẹ lôi dậy chuẩn bị ra bán. Nguyên liệu đây. Hầm hực nướng 60 củ khoai để giữ mức thu nhập 600 tệ trên ngày. Biết tại sao chỉ gọt vỏ với Lê Tuyết không? Thì còn vì muốn cho các bạn xem thêm tí nữa chứ sao. Xem xong là phải biết làm luôn nhé. Dạo này tin nhắn riêng của mình bị hỏi nổ tung luôn. Có cả giáo viên, luật sư, cảnh sát, trà sữa, thậm chí cả bệnh viện tâm thần. Ngoài mấy người này ra thì đúng là đến trêu mình thật rồi. Sáng nay mẹ đã nướng sẵn cho mình một lồng khoai lang. Mũi mình nghẹt như đổ 11 măng, khó chịu vì dậy muộn, cười chết mất. Giờ không có tầm 40 củ khoai chín là mình không dám ra bán luôn ấy. Nhìn con quái vật xấu xí này của mình đi, cả đời này luôn ha ha ha. Ra bán thôi, cố lên kiếm thật nhiều tiền. Có tiền thì dẫn các bạn bay khắp trời xanh, không tiền thì dẫn các bạn đi nhặt gạo giảm giá. Chưa kịp chuẩn bị xong thì đã đi một củ. Thật ra trên đường ra đây mình đã bán được 3 củ rồi nha. Mình phát hiện từ ngày mình nghỉ làm đi bán hàng rong, thật sự bị rất nhiều họ hàng coi thường. Đúng kiểu bọ hung nát. Miệng hôi khai hết cả ra. Hôm nay vừa ra bán đã có người ôm nguyên 5 cân khoai. Không nghe nhầm đâu, lúc đó mình sợ ngớ luôn. Người ta xăm trổ đầy mình luôn, trời ơi, anh bạn này tính tiền theo cân luôn. Chưa được bao lâu lại có người mua 8 cân nữa. Mẹ mình nghe xong mắt trợn cả buổi. Trong giới nướng khoai lang cũng thuộc dạng bùng nổ luôn. Khoai lang hôm nay mình bảo nướng 80 củ mà mẹ mình nhất quyết không chịu. Cãi nhau một lúc mới nói rõ được. Thấy mũi mình nghẹt nên lo mình không khỏe. Hôm nay được dọn hàng sớm. Quả nhiên chỉ có mẹ và dì Kinh Nguyệt là thương mình nhất. Ăn tạm cái bánh bao góp phần vực dậy kinh tế vỉa hè nào. Bán cạnh mình cũng đâu có làm bạn ấy đâu. Sao giờ vẫn chưa ai thèm ấn thích cho mình vậy? Lại chơi trò yêu thầm tập thể nữa hả? Làm thì lại không chịu chủ động. Vậy còn phải nói gì nữa? Đói thì đói. Quả nhiên đẹp cũng không thể đem ra ăn thay cơm được. Mình đã không còn thấy cái internet. Mời mình ăn hoa của nữa đâu. Ai thấy thì nhớ phải liên lạc với mình nha. Lên nướng kèm khoai, càng ngày càng giống căm bầu dưỡng sinh luôn. Giờ mọi người toàn mua gấp đôi mang về. Bên này còn đang ăn không? Quay video đóng gói cho mọi người xem đây. Chưa tới 8 giờ. Khoai lang nướng bán được 59 củ, còn lại cuối cùng. Kim Hoa nội động rồi đùa tên khách quen. Mùa đông càng ngày càng lạnh. Số mình sắp ướt rồi, cũng nhét đầy một đống luôn. Dù sao ở nhà ăn khoai lang đen đều bao thầu cho ông ấy hết rồi. Hôm nay cảm ơn mọi người nha. Mẹ mình giống cô bé bán riêng quá ha ha ha. Dọn hàng về nhà thôi nào. Mai bán bao nhiêu, mai tính sau đi. Dù sao hôm nay cũng ổn lắm rồi.